Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Trịnh Thư Nhã tìm tủ thuốc trong nhà, tìm 8 viên thuốc ngủ còn lại Lý Đại đã uống trước khi chớp. 8 viên hẳn là có thể chớp. Đợi sau khi Phùng Giai Thụy đi, buổi tối Trịnh Thư Nhã vào bếp cắt ruột nấu canh sườn heo. Vô cùng hiền thục. Mẹ, chồng mau thử canh hôm nay đi. Con tìm thấy một gói gia vị mì ăn liền, vị ngon lắm. Hơn 1 tiếng sau, Lý Vũ và Vương Quý Phân đều ăn uống đầy đủ, nằm trên giường ngủ say. Trịnh Thư Nhã dùng sức bóp vài cái chỗ gãy tay trái của Lý Vũ. Thấy Lý Vũ không phản ứng, Trịnh Thư Nhã yên tâm rồi. Lý Vũ vì tác dụng của thuốc ngủ cũng không biết đau. Tiếp theo đến phòng của Vương Quý Phân, mở miệng Vương Quý Phân ra, trực tiếp cắt lưỡi của bà ta. Trịnh Thư Nhã sợ đến mức thở hổn hển, lấy điện thoại chụp ảnh gửi cho Lâm Vân, làm hết những chuyện này. Trịnh Thư Nhã chạy đến nhà bạn thân giả Lệ Lệ trên tầng 14. Trịnh Thư Nhã đóng cửa lại, sau đó gửi tin nhắn cho Lâm Vân đến Lâm Vân à, anh không trả lời là đang ngủ phải không? Em hiện đang ở tại phòng 401, tầng 14, phòng 4, tòa nhà 4. Đã hoàn thành nhiệm vụ. Hy vọng anh không nuốt lời, mở cửa sổ lấy đồ. Cuối cùng cũng không đói chót rồi, Lý Vũ, Vương Quý Phân. Nếu như các người đối xử tốt với tôi sẽ làm ra chuyện này sao? Đáng đời đến cảm ơn anh Lâm Vân. Nếu như anh muốn em giúp anh dọn dẹp nhà cửa, giặt quần áo, nấu ăn cứ gọi em không ăn nhiều, nào. Ăn rất ít. Còn Lâm Vân cũng không thèm trả lời Trịnh Thư Nhã, ngậm thuốc lá ở nhà nghịch điện thoại. Nhìn vào camera giám sát xung quanh, Trịnh Thư Nhã không phải nói Phùng Giai Thụy muốn lái xe nâng móc máy đến sao? Vừa vặn giúp tôi thử chống đạn này, có tác dụng hay không? Ngay lúc này, bên ngoài biệt thự cuối cùng, mấy chiếc xe và xe tải cũng đến. Xuống xe hơn 20 người, trên mấy cái thắt lưng còn có súng. Sau đó chuẩn bị máy xúc và xe nâng xuống xe. Lâm Vân có súng không? Cho em một cái, em sẽ rớt chúng trước khi chúng xuống xe. Ngồi xuống đi, bức tường này 50cm hợp kim tartan, 100cm thép. Kính dày 1,5 m sau khi thêm lớp chống nổ. Lái xe tăng cũng không vào được. Không phải chứ, mạnh như vậy sao? Các anh em, đây là nhà Lâm Vân. Bên trong có hàng tỷ vật tư. Chỉ cần mở. Tất cả là của chúng ta. Chết tiệt, đây là chuyện gì đây? Còn cứng hơn cả. Ngân hàng Trung ương à, dùng tay gõ gõ. Cánh cổng này phải dày 1,5 m. Cái này có mở được không? Nói xong Phùng Gia Thụy lấy súng ra. Một phát súng dội ngược vào pha ly. Lão đại anh bắn em làm gì chứ? Bắn cậu cũng lãng phí đạn. Chỉ có thể trách cậu không may mắn. Về nhà tới chút rượu trắng tắm rửa đừng để nhiễm trùng. Mặc dù là súng thường, vậy cũng có thể dễ dàng đánh xuyên qua cửa chống trộm, như cạo gió vậy. Cái này còn cảm giác trải nghiệm trò chơi không? Máy đào mau đào cái cửa này lại cho tôi. Cẩn thận chút đừng chạm vào lưới điện, trên đó có điện áp cao. Theo tiếng ồn ào ầm ầm đập vào cổng. Trên đó chỉ có vết xước. Vốn không muốn nói chuyện với các người, nhưng các người cứ tạo ra tiếng ầm ầm. Thật là làm người khác khó chịu. Lâm Vân, để em đi cho. Vậy em chú ý an toàn nhé. Yên tâm đi đến Kiều Kiều. Trực tiếp đốt một cái bom xăng, ném thẳng vào buồng lái của máy đào. Cảm ơn trực tiếp nổ. Ngay lập tức đưa tài xế máy đào đó chạy về phía sau. Kiều Kiều xem thời cơ, một cái cháy đáy quần của Phùng Giai Thụy. Ai có thể đến cứu tôi, mau dắt tôi đi, cho tôi chốt dứt khoát. Lão đại phải làm sao đây? Anh mau cho một câu chính xác đi đến điều cháy hết rồi. Mau cắt đi để nhanh lên. Tôi không thể chịu được nữa, mau cắt đi. Thật sự không thể chịu đựng được nữa cắt sao? Cắt rồi thì không còn nữa đó. Mau cắt cho tôi đi. Dù sao giữ lại thì đau quá đến so với giữ lại. Khoảnh khắc cắt bỏ thực sự là hoàn toàn giải phóng. Lão đại, em cắm vào cho anh. Em xem phim truyền hình đều làm như vậy. Nếu không 2 ngày nữa vết thương nhanh phát, anh sẽ chết chắc. Cậu mau cắm vào đi, nhẹ chút. Đây cũng là lần đầu tiên. Được rồi, lão đại 3 ngày này cố gắng không uống nước. Khi khát thì dùng nắp chai làm ẩm cổ họng. 3 ngày nữa rút ra nếu có thể đi tiểu ra ngoài. Vậy thì không sao đâu. Lâm Vân và Lương Thủ Vũ cũng ở trong nhà xem camera giám sát. Ha ha ha, nhìn thấy cảnh này đều cười. Hôm nay tôi không nên đến đây. Con chó này không có nhân tính. Đây là nước Hoa Hạ. Còn pháp luật không chứ? Còn pháp luật không? Quân của Phùng Gia Thụy còn chưa mặc liền chạy lên xe. Mau, lái xe đi.
Tôi vốn tưởng rằng Phùng Gia Thụy tôi đủ vô nhân tính rồi. Lâm Vân còn vô nhân tính hơn cả tôi. Máy bay không người lái ném bom. Đây là chuyện con người có thể làm sao? Phùng Gia Thụy leo lên xe. Tôi nhìn thấy máy bay không người lái của nhà Lâm Vân. Trong nháy mắt, 4 chiếc xe bị máy bay không người lái. Nhân viên bên trong không biết sống chết, chỉ có một chiếc em trai lái, mang Phùng Gia Nhụy khỏi biển lửa. Lâm Vân, thù này không báo, tôi thề không phải người. Tôi sẽ không xé xác ngươi ra, tôi sẽ theo họ của ngươi. Ha ha ha. Còn ai nữa? Lúc này có người trong nhóm. Lâm Vân, tên chó này đợi đó cho tôi. Đặc vụ anh chơi không lại, còn chơi trò lén lút. Anh còn không dám đối đầu với tôi. Anh xem người em thứ hai này là bồ câu trắng à? Anh chờ chốt đi. Lý Vũ, đây là vừa mới tỉnh xem ra Trịnh Thư Nhã rót cho hắn không ít rượu. Đến đây, tôi sẽ ở đây đợi cậu. Không phải lúc trước cậu lo trước lo sau sao? Vậy từ nay về sau cậu cũng không cần lo lắng tuyệt hậu nữa. Cậu đã tuyệt hậu rồi. Về cơ bản tôi đã giải quyết được vấn đề của cậu. Có phải nên cảm ơn tôi không? Chuyện gì đã xảy ra tối qua vậy? Sao lại không có chút ấn tượng nào? Mẹ, mau tỉnh dậy đi. Chết tiệt, Lâm Vân rớt người chỉ bằng một cái gật đầu. Mày đùa tao thế à? Mày chết chắc rồi. Vương Quế Phân cầm điện thoại lên gõ chữ, sau đó đưa điện thoại cho Lý Vũ. Là Trịnh Thư Nhã làm. Trịnh Thư Nhã tự mình không thể đè được, còn cố tình cấu kết với lão nhị đợi đó cho tôi. Lão tử tuyệt đối sẽ không bỏ qua cho nó. Nhanh lên mau kiểm tra cho tôi Trịnh Thư Nhã chạy đi đâu rồi. Sống phải gắp gắp người, trước phải thấy xác. Bắt được rồi cho các cậu chơi tùy ý. Để lại hơi thở cho tôi là được. Thư Nhã, nhà cậu còn mì ăn liền không? Hôm nay hai chúng ta đổi lại ăn. Cậu ăn bánh quy nén và dưa chua. Tớ ăn mì gói được không? Được, cậu thích ăn cái nào? Ăn cái đó, tớ ăn cái gì cũng được. Thư Nhã, cậu nói xen thiên tại lần khi này nào nó mới kết thúc? Các quán trước sẽ không thực sự không quan tâm đến chúng ta nữa phải không? Tớ không ngờ rằng tớ lại chảy nước miếng vì một bát mì gói. Trịnh Thư Nhã nhìn từ xa về hướng nhà Lâm Vân. Trịnh Thư Nhã quyết tâm, mình nhất định phải vào trong. Xe nâng máy móc đều không mở được. Trên thế giới này còn nơi nào an toàn hơn nhà Lâm Vân không? Nhìn điện thoại, Lý Vu cũng trêu thưởng trong nhóm để bắt mình. Có vẻ như tối qua tớ không nên mềm lòng. Trực tiếp rớt hai người bọn họ thật tốt biết bao. Chán thật. Cũng không biết lần sau Phùng Gia Thụy có đem đến ngạc nhiên nào không? Trước cửa nhà đột nhiên có hơn 100 người tới. Còn có cần cẩu. Lâm Vân nhìn camera, thấy tình hình bên ngoài. Người này là ai vậy? Thì ra là Quan Tinh Hà, lúc trước trộm lương thực của nhà hắn. Bây giờ không có gì để ăn, đến tìm mình để trả thù. Mang theo găng tay bảo vệ, buộc cánh cửa sắt đó vào cần cẩu cho tôi. Tôi không tin. Cửa còn kéo cũng không kéo xuống được. Tôi sẽ kéo tất cả khung cửa của cậu xuống. Bạo lực có thể giải quyết mọi vấn đề. Quan đại ca, tôi sai rồi. Tôi không nên ăn cắp thức ăn của anh. Đến đây đi, chúng ta có việc cần bàn bạc. Ha ha, thằng nhóc này rất thông minh. Còn biết dương cờ trắng đầu hàng. Có chút thông minh, tôi có thể giữ cho cậu một mạng. Quan đại ca, tôi mời anh ăn thịt nướng. Tôi đắc tội với ai cũng không dám đắc tội với anh. Kho lương thực của hoàng tử bé, anh vừa ra lệnh. Dùng lương thực cũng có thể rớt chết tôi. Tôi thực sự không thể chọc giận anh. Tôi sợ lắm. Có bỏ ớt chưa? Không cho ớt vào không thú vị đâu. Quan đại ca, anh còn có loại yêu cầu này à? Tôi sợ anh khóc. Ở đây tôi có bột ớt. Anh đừng đầy ăn. Cậu em nhỏ có chút mắt nhìn đó. Lát nữa chủ động mở cửa ra, giao vật tư làm em trai tôi. Tôi tha cho cậu đường sống. Bột ớt này mùi vị không tồi. Vịt quay cũng vừa ra khỏi nồi, vẫn còn chút máu. Đầu của tôi. Cậu đã cho tôi ăn cái gì? Anh Quan cay rồi phải không? Cho ăn một chai nước. Quan Tinh Hà cảm thấy có gì đó không ổn. Còn Lâm Vân lại đưa đến một chai thuốc ngủ. Mùi gì vậy? Ai có thể cho tôi chút dứt khoát được không? Nước. Tôi cần cậu mua kéo Lâm Vân xuống cho tôi. Tôi muốn bắt nó dùng bột ớt ướp Lâm Vân. Cái này không thể để tôi chịu đựng một mình được. Lâm Vân nhìn thấy bọn họ qua đến. Máy bay không người lái được buộc đầy bình xăng và nước chứa ớt. Bắt đầu rớt người. Sau đó, anh ta bắt đầu ném rượu và đốt hạc vào đống người. Con chó này thật biết chơi. Tôi nhất định sẽ rớt cậu. Thành phố Hoàng Hải có loạn hay không? Lâm Vân tôi nói là đúng. Đêm nay ngoại trừ Lâm Vân, các thế lực lớn ở phía bắc thành phố Hoàng Hải hoàn toàn hỗn loạn. Để quan tâm đến gia đình Hà trên đường đi, về cơ bản mọi thứ đều bị mất. Bây giờ khu vực phía bắc này hoàn toàn hết lương thực. Giám đốc nhà máy xử lý nước thải hút thuốc, nhìn cái hố phân sạch hơn cả bị chó liếm. Rơi vào suy nghĩ. Tôi thực sự không thể hiểu được. Thứ này không thể ăn không thể uống. Ai nhàn rỗi vậy? Ngay cả phân cũng trộm. Cái này thật là vớ vẩn quá. Nằm mơ cũng chưa bao giờ nghĩ qua thứ này cũng có thể mất. Trộm về làm cái gì? Chẳng lẽ là về ăn sao? Mở điện thoại, nhìn thấy tin nhắn của bạn gái cũ Phương Thiến. Vân Vân, em sai rồi. Em biết trước đây em đối với anh rất tệ, nhưng trong lòng anh vẫn yêu em đúng không?
Đã đến lúc cho cô nếm chút ngọt ngào. Ăn sáng chưa? Nếu không ăn thì đến chỗ anh ăn chút đi. Lâm Vân, bên trong tủ lạnh cũng không bò bít tết. Qua hoàng đế, hải sâm, bào ngư. Anh lấy cái này ở đâu ra vậy? Bữa ăn này đừng nói là bây giờ. Cho dù là ngày tận tiền không có mấy trăm ngàn cũng không ăn được. Lâm Vân đã khóa hết các vật có giá trị rồi. Cậu cứ yên tâm ăn đi. Đừng uống rượu nữa. Không tốt cho sức khỏe của cậu. Ăn đi, phần còn lại cho An Bội. An Bội không kén ăn. Phụ nữ mang thai không được ăn qua hoàng đế. Em ăn hải sâm bào ngư là được rồi. Phải có chuyên gia mới được. Phương Thiến con nhỏ trà xanh này sao còn chưa trả lời. Không muốn ăn bít tết qua hoàng đế nữa à? Vương Tình, làm sao tớ về được? Tớ muốn ăn. Nhưng tớ qua đó kẻ thù không mở cửa. Không phải tớ phải phơi nắng một ngày sao? Trước đây bị hắn ta đá 2 lần, tức chết tớ rồi. Rõ ràng là có máy bay không người lái. Cậu bảo hắn ta gửi cho cậu một ít. Được rồi, để tôi hỏi. Lâm Vân, tháng này sức khỏe em không được tốt. Anh có thể đến đón em không? Lâu rồi em chưa ăn bít tết. Hay là anh dùng máy bay không người lái mang một phần đến đây cho em? Làm sao anh có thể nhận tâm để em đói? Mở cửa sổ ra, anh sẽ gửi cho em. Lâm Vân đứng dậy vào nhà bếp, bưng ra một phần bít tết chín 3 phần. Sau đó trước mặt Kiều Kiều và Lương Thù Vũ, bôi một lớp bột ớt. Anh đúng là độc thật. Lâm Vân cầm máy bay không người lái đặt bít tết lên, trực tiếp bay đến nhà Phương Thiến. Ngon lắm. Đây là cuộc sống mà mình nên sống. Này, không đúng, không đúng. Mùi gì vậy? Tại sao tớ cảm thấy rất cay? Ai có thể đến cứu tôi? Cái quái gì thế này? Tôi đoán Lâm Vân không thể tốt bụng gửi thức ăn cho cậu như vậy được. Ngày nóng như thế này ăn bít tết bột ớt tử thần. Hôm nay sợ là cậu không chết cũng phải mất nửa mạng. Lâm Vân nhìn thấy Phương Thiến bị cay mà cười lớn. Phương Thiến này cũng không biết chỗ nào đắc tội Lâm Vân, lại bị tra tấn thảm hại như vậy. Rốt cuộc có muốn hoàn thành nhiệm vụ mà Lâm Vân giao không? Chẳng lẽ mình phải thật sự nhổ hết móng tay của cô ta sao? Đến chân gà mình còn không dám rút, đừng nói đến móng tay của người ta. Rốt cuộc nên làm sao đây? Ngay tận thế đã đến 18 ngày, hầu như nhà nào cũng hết lương thực. Một nhóm người dưới sự lãnh đạo của Trương Chấn bắt đầu từ tầng thấp lên tầng cao, gõ cửa từng nhà để lấy thức ăn. Đi 5 nhà giành được 2 cân gạo và 1 cân bột mì. Cứ tiếp tục như vậy, cho dù rơi xuống tầng cao nhất cũng chỉ là lãng phí sức lực. Sớm muộn gì chúng ta cũng sẽ chết đói. Lúc này, em trai của hắn ta đi đến, chỉ vào một người đàn ông trung niên bị đánh, mở miệng nói: Anh Chính, nếu không chúng tôi đưa nó lên, không có cách nào không thể chết đói được. Mấy người đàn em nhìn đến tôi thật sự không muốn ăn, nhưng bây giờ không ăn là sẽ chết. Đến phòng của Trương Chấn trên tầng 18, mấy người mang đến một cái nồi lớn, ném vào nồi lớn và bắt đầu nấu. Nào tôi cạn trước, là anh em thì hôm nay ăn đi, không muốn ăn thì đi ngay. Sau này gặp mặt coi như không quen biết. Mùi vị cũng không tệ, chỉ là hơi chua thôi. Như chủ quán đã xem video người dân ăn thịt trong nhóm, làm cho tôi nôn hết. Tình hình hiện tại đã hoàn toàn phát triển theo hướng không thể kiểm soát. Bây giờ không chỉ phải đối mặt với mất nước, mất điện, mất lương thực, còn phải đối mặt với lũ đói khát này nữa. Bắt đầu ăn thịt người hàng xóm. Những ngày này của thực không thể sống được nữa. Ông xã, chúng ta không thể giúp họ sao? Thật là tàn nhẫn. Giúp họ, em nói giúp như thế nào? Từ bây giờ, không thể trồng trọt, không thể nuôi. Nói cách khác, không có thực phẩm để tiếp tục bổ sung. Nếu giúp tiểu khu còn phải giúp thành phố Hoàng Hải. Giúp thành phố Hoàng Hải phải giúp Hoa Bắc. Giúp Hoa Bắc phải giúp cả nước. Tôi có tất cả lương thực trên thế giới, có thể nuôi sống tất cả mọi người trên thế giới không? Cho dù chúng ta đi rớt hết những kẻ ăn thịt người kia đi, những người sống sót vẫn còn đói không có gì để ăn, tiếp tục trở thành kẻ ăn thịt người mới. Cho nên anh không thể giúp họ. Cùng lắm là chọn vài phụ nữ sạch sẽ xinh đẹp làm bạn với các em. Thiên tai này dẫn đầu, các phương đều không quản được, đừng nói đến anh. Ngay lúc này, điện thoại của Lương Thù Vũ đổ chuông, một tin nhắn của cựu lãnh đạo làm gián đoạn cuộc trò chuyện của họ. Thu Vũ, bây giờ em đã thấy sự tàn nhẫn bên ngoài rồi phải không? Cân nhắc tham gia nơi trú ẩn chính thức với anh. Ngày mai lúc 6 giờ sáng, khi mặt trời mọc, nơi trú ẩn chính thức sẽ bị đóng cửa hoàn toàn. Đến lúc đó em chỉ có thể ở bên ngoài chờ chết. Lâm Vân lấy điện thoại và bắt đầu chụp ảnh ở nơi trú ẩn. Sau đó gửi cho lãnh đạo của Lương Thu Vũ đến sao nào. Lãnh đạo của người vợ thứ hai của tôi. Thu Vũ ở nhà mỗi ngày ăn qua hoàng đế, đã béo lên rồi. Có muốn đến nhà tôi làm khách không? Tôi chắc chắn sẽ đãi cho anh một bữa thịnh soạn. Nghe được âm thanh của Lâm Vân, Lương Thu Vũ cười. Vợ thứ hai Lương Thu Vũ, cô đã sa ngã vậy rồi. Quả nhiên phụ nữ trên đời này cũng rẻ như nhau. Vì cái miệng ăn đã leo lên giường của người đàn ông khác, còn làm vợ nhỏ cho người ta. Đúng là tôi nhìn nhầm cô rồi. Đúng vậy, thế giới của phụ nữ
Người phụ nữ hèn hạ như vậy cũng không nhìn chúng ngươi. Vậy ngươi phải thất bại đến giường nào? 5 lần 7 lượt đến đây liếm, ngoại trừ liếm một đống phân, ngươi còn có thể liếm được gì nữa? Tên trộm có dám gửi địa chỉ không? Tôi cho ngươi trải nghiệm một chút cái gì gọi là tuyệt vọng. Tôi khinh, còn dám gạt lấy địa chỉ. Cậu nằm mơ đi, mấy thứ đó của các người kiên trì được mấy ngày. Các quan chức đã bắt đầu xây dựng nhà kính bên ngoài ngôi nhà. Không lâu đâu, các quan chức có thể sản xuất rau tự cung tự cấp. Các ngươi chỉ biết ngồi ăn không, chết đói. Không làm phiền lãnh đạo. Nhiệt độ trong nhà của chúng tôi là 22 độ. Hàng chục nghìn loại thức ăn, đủ cho 1.000 người ăn đến chết cũng không ăn hết. Đại lãnh đạo, anh có muốn đến ăn cùng không? Tôi biết một người bạn, người em thứ hai tuân thủ pháp luật. Đến lúc đó anh làm tổng quản. Lúc vợ tôi đi tắm tùy ý nhìn. Tôi không để ý đâu. Được rồi, các người sẽ hối hận vì những gì đã nói hôm nay. Nói xong đại lãnh đạo liền chặn Lương Thu Vũ. Còn Kiều Kiều và Lương Thu Vũ lại là che miệng, cười không ngừng. Chúng ta có nên tiếp quản kho căn cứ chính của thành phố Hoàng Hải không? Hay là không cần? Miễn là các quan chức không chủ động ra tay. Đừng gây rắc rối cho các quan chức. Lỡ như các quan chức phát hiện ra chuyện mình đã làm. Gió đông mang lại hòa bình cho thành phố Hoàng Hải. Châu Yếu cũng khỏe hơn bò. Vẫn là mang theo 2 người vợ ở nhà. Ngay lúc này, miệng của Phương Thiến đã bị cay đến ngất xỉu. Một cái miệng sưng lên như xúc xích, nằm bất tỉnh trên giường. Vương Cầm nhìn miếng bít tết còn lại một nửa, nuốt nước miếng. Nhìn Phương Thiến đã cay đến ngất đi. Vương Cầm cuối cùng cũng động lòng. Lâm Vân, nếu tôi rút móng tay của Phương Thiến ra, anh có thể cho tôi 20 hộp mì ăn liền theo đợt được không? Tôi chắc chắn không thể giữ được nhiều thứ như vậy. Mỗi lần anh gửi cho tôi khẩu phần vài ngày, tôi ăn xong đến anh lấy. Được không? Cô gái trà xanh này có chút đầu óc. 20 hộp mì ăn liền bị phát hiện. Chắc chắn cô ta chết chắc, không có cơ hội ăn. Được rồi nhưng phải làm phiền cô. Đánh thức cô ta dậy. Bảo cô ta đếm ngược từ 1.000 đến 7. Mỗi lần sai, cô rút một cái móng tay ra. Tôi sẽ đưa cho cô một lọ thuốc chống viêm rút ra xong bôi lên cho cô ta. Đừng để cô ta chết, thật tàn nhẫn. Được rồi, anh đưa thuốc đi. Tôi trói cô ta lại. Sau khi trói xong một chậu nước trực tiếp đổ lên người Phương Thiến, liền đánh thức Phương Thiến tỉnh dậy. Vương Cầm, cậu làm gì vậy? Cậu trói tôi lại làm gì? Cậu muốn trách thì trách Lâm Vân. Nếu muốn trách thì trách thế giới này đi. Sai không phải tôi, mà là thế giới này. Nói xong Vương Cầm trực tiếp cầm kiềm, một cái liền rút móng ta của Phương Thiến. Vương Cầm, cậu đang làm gì vậy? Chúng ta là bạn tốt, là chị em tốt mà. Cô chưa bao giờ coi tôi là chị em. Cô chỉ dùng tôi để thể hiện sự cao quý của mình. Cô nghĩ cô đẹp hơn tôi, giỏi hơn tôi trong việc nịnh nọt. Ở bên tôi cô mạnh hơn tôi, cô có thể diện hơn. Trong lòng tôi đã biết từ lâu rồi. Lâm Vân bảo tôi bắt cô đếm ngược từ 1.000 đến 7. Bắt đầu ngay bây giờ. Mỗi lần cô sai, tôi sẽ rút một cái móng tay của cô. Vương Cầm, mau thả tôi ra. Lời nói của Lâm Vân có thể tin sao? Cứ thế này thì cả hai chúng ta đều phải chết. Mau đếm, đừng có nói nhiều lời vớ vẩn nữa. Tôi đếm, đừng rút nữa. Tôi đếm 993, 986, 979, 926. Sai rồi, tính lại từ đầu. 993, 986, 979. Đây đều là do cô nợ tôi. Phương Thiến rốt cuộc làm sao đắc tội với anh? Bây giờ cô ấy đã bị suy nhược thần kinh rồi, sống không bằng chết. Kiếp trước chiêu này chính là Phương Thiến. Ép anh. Khi hỏi anh trong không gian còn có vật tư không, do Phương Thiến nghĩ ra. Bây giờ anh dùng lên người cô ta là do cô ta đáng đời. Đây là mối tình đầu của anh. Tôi mua nhà, mua túi xách, mua đồ trang sức cho cô ta. Kết quả đổi lại những lời nịnh nọt của cô ta. Tôi chỉ là một trong số đó, chưa từng nắm tay. Sau khi tẩy rửa, Lâm Vân dùng máy bay không kiểm tra tình hình các tòa nhà. Ồ, đây là nhà ai? Sao thức ăn lại nhiều thế? Chính là bọn họ đã cướp. Đó là tất cả những gì em mua cho người điên. Thịt đủ để lấp đầy tủ lạnh. Kiều Kiều nhận ra cái tên đang đứng uống rượu kia. Tống Siêu đến sao thế? Nói cho anh nghe, chồng chống lưng cho em. Em sợ cái gì? Sau đó Kiều Kiều bắt đầu kể lại chuyện bị Tống Siêu cướp đồ ăn lại lần nữa. Trời ơi! Làm cả nửa ngày, cậu đuổi Lý Oanh ra ngoài là vì lý do này. Tớ còn ngu ngốc đưa cô ta vào. Sau này tớ sẽ không phạm sai lầm như vậy nữa. Đừng tức giận nữa, có muốn chồng giúp hai em chút giận không? Không cần nữa, thứ 200 mấy nghìn. Không cần phải đặt bảo hiểm vào như vậy, đến em cũng không cần. Lý Oanh hiện có 5 khẩu súng trong tay, nếu trúng đạn thì chết chắc. Giờ em vẫn sống tốt, không muốn gây rắc rối nữa. Được rồi, Lâm Vân nhìn thời tiết bên ngoài. Nhiệt độ ngoài trời chỉ 52 độ. Được rồi, hôm nay thời tiết đẹp. Đưa hai người ra ngoài dạo bộ. Lâm Vân nhàn rỗi không có việc gì. Họ không muốn trả thù, quyết định tới Ngô Dung xem tình hình. Ra ngoài không nguy hiểm sao?
Lỡ bị ai đó cưỡng hiếp thì sao? Không sao đâu. Không sao, đến hơn nữa mình có không gian. Tôi muốn biết thứ gì đó ở đâu trong không gian. Ở đâu có người? Đơn giản thôi. Ba người liền đến cửa biệt thự vô dụng. Nhấn chuông cửa. Ngô Dung nghe tiếng, vội đến xem, cầm theo cây súng phòng hờ. Nhìn qua mắt mèo thấy người đến là Lâm Vân, Ngô Dung thở phào nhẹ nhõm. Chào ông chủ, hai người này là... Đây là vợ lớn của tôi Kiều Kiều, đây là vợ thứ hai Lương Thu Vũ. Anh Lâm Vân. Con gái Ngô Dung là Ngô Đại Nguyệt, vốn là hào hứng xuống lầu nghênh đón. Vừa nhìn thấy Lâm Vân lại mang theo hai cô vợ. Ngay lập tức, Ngô Đại Nguyệt đã khóc. Anh Lâm Vân, uổng công em thích anh như vậy, anh đã có hai vợ rồi. Vậy em thử mấy chứ? Tiểu nha đầu mới thành niên. Chờ em 20 tuổi rồi nói sau nhé. Sau đó Lâm Vân liền mang theo hai người vợ, ngồi xuống phòng khách. Vợ à, em nói bây giờ phải làm sao? Xem tình hình này, con gái nhà chúng ta nhiều nhất cũng là vợ thứ ba rồi. Bà cũng biết tình hình bên ngoài thế nào mà. Mấy tòa nhà đều bắt đầu đập cửa ăn thịt người. Bây giờ tôi đang ở trong tình thế khó xử. Đi hỏi Đại Nguyệt đi. Bây giờ tôi cảm thấy ông chủ của ông tuyệt đối không đơn giản. Cho thuê toàn bộ rõ ràng là một kế hoạch ăn si. Toàn bộ bất động sản Trung Quốc cậu ta tạo ra đều lao dốc, còn dám từ nước ngoài trở về. Bể xăng đổ đầy nước. Vậy xăng đâu hết rồi? Luôn miệng nói mình mất hàng tỷ đô la. Ông xem cậu ta giống người mất đầu sao? Hơn nữa có súng có bom. Thêm một căn nhà an toàn giá 3 tỷ. Hoàn toàn an toàn. Mọi thứ cậu ta làm đều vượt thời đại. 3 thê 4 thiếp là chuyện bình thường. Nếu Đại Nguyệt đồng ý, ông cứ tung tin Lâm Vân, để cơm chưa nấu thành cơm chín. Nếu Đại Nguyệt không đồng ý, vậy chúng ta cũng không thể ép dưa chín không ngọt. Tôi gọi người nấu ăn. Ông mau đi hỏi Đại Nguyệt đi. Vậy tôi đi hỏi Đại Nguyệt. Vì hạnh phúc của bà. Bố hỏi con một cậu, con có đồng ý làm người vợ thứ ba của Lâm Vân không? Lâm Vân có rất nhiều phụ nữ, con có để ý không? Con phải biết rằng Lâm Vân trị giá hàng tỷ. 3 thê 4 thiếp rất bình thường. Đàn ông 3 thê 4 thiếp con nghĩ là rất bình thường. Hơn nữa ngày tận thế, như vậy càng bình thường. Được rồi, nếu con thực sự yêu Lâm Vân, lát nữa bố sẽ trút xây Lâm Vân, đưa cậu ta vào phòng con. Nếu con đồng ý, bố sẽ đi làm. Nếu con không đồng ý, bố tôn trọng sự lựa chọn của con. Bây giờ quyền chọn lựa là của con phải bình tĩnh. Sau khi ăn cơm xong nói cho bố, Ngô Đại Nguyệt đột nhiên nhìn chằm chằm, sau đó chậm rãi gật đầu đến dựa vào bố rồi. Ngô Dung gật đầu. Sau đó lấy ra chai mao đài 60 năm tuổi kia, không cần đi vào phòng khách. Đều là người của mình, mau ngồi xuống. Ông chủ, hãy thử chai mao đài 60 năm tuổi của tôi. Hương vị chắc chắn là êm dịu, ăn thử tay nghề của vợ tôi. Uống một lát. Món ăn 5 vị, Lâm Vân không nhịn được sự nhiệt tình, uống thêm vài ly, đầu hơi chóng mặt. Tôi về trước đây. Các người từ từ ăn. Ông chủ, trên lầu có giường. Hai bà chủ khó khăn lắm mới ra ngoài chơi mặt trược. Ông chủ ngủ một chút không sao đâu. Hai người muốn chơi không? Nếu không muốn chơi nữa thì chúng ta đi thôi. Trở về cũng không có gì để làm, chơi một lát cũng được. Vậy thì nghe theo các em, chú ý an toàn. Ngô Dung đưa Lâm Vân vào, trực tiếp khóa cửa nhốt Lâm Vân trong phòng. Ngô Dung, ông lấy cái này ra kiểm tra ông chủ. Ông chủ ông nào có thể chịu được thử thách như vậy? Vợ à, miễn là con gái tôi sống trong một ngôi nhà an toàn, hai chúng ta chớt cũng có thể yên tâm. Ngô Dung mau mở cửa đi. Sau này hai chúng ta sẽ nói chuyện riêng. Khi nào có người ông cứ gọi tôi ông chủ. Khi không có ai, tôi gọi ông là bố vợ. Tất nhiên chỉ có thể gọi sau lưng. Nếu không ông chủ lớn như tôi, có phải cũng quá mất mặt không? Nhìn con gái đang ngủ, Ngô Dung cảm thán một chút. Quả nhiên trẻ là khí thịnh, mạnh hơn người già. Ông chủ, tiếp theo thì sao? Bố vợ chỉ cần con gái ông một lòng với con sẽ không bỏ mặc. Lâm Vân ngậm điếu thuốc xuống lầu, vừa xuống lầu đã thấy Kiều Kiều, Lương Thu Vũ, Giang Thanh Tuyết và ánh mắt suy ngẫm của Tôn Phương Phương. Mặc dù là biệt thự, nhưng hiệu quả cách âm không tốt lắm. Nhìn anh làm gì? Nếu không muốn chơi nữa, chúng ta về nhà thôi. Không mang theo vợ thứ ba sao? Anh nhận tâm để cô ta. Mỗi ngày ở đây nóng như vậy khó chịu sao? Cũng không thể nói vào là vào được. Thế không phải là không công bằng với hai người sao? Kiểm tra vài ngày, không vấn đề gì rồi vào. Ngô Dung mặt đầy niềm vui. Con gái vào nhà an toàn, về cơ bản là chuyện chắc chắn rồi. Đi thôi, chơi cả ngày rồi, cũng nên về nhà ngủ rồi. Chỉ có Giang Thanh Tuyết và Tôn Phương Phương đỏ mặt, nhìn thoáng qua Lâm Vân rời đi. Chúng ta có muốn cân nhắc làm vợ cho Lâm Vân không? Cậu ta sẽ muốn người như chúng ta không có bối cảnh, không có năng lực sao? Buổi tối Lâm Vân về đến nhà, đưa hai cô vợ đi tắm rồi ngủ.
Lâm Vân ở đây ngủ rất yên ổn, nhưng biệt viện Tây Sơn đã hoàn toàn lộn xộn rồi. Một số người bắt đầu tìm kiếm thức ăn theo nhóm. Một số người biết, cho dù là cậy cửa ra cũng thường không được nhiều thức ăn. Vì vậy, chỉ cần ăn người, mà tòa nhà số 4 tầng 14 Trịnh Thư Nhã cũng bị tiểu đệ của Lý Vũ phát hiện. Đại tẩu, Trịnh Thư Nhã, chúng tôi biết cô ở trong nhà. Mau mở cửa đi, đừng trách chúng tôi động tay. Các người đừng vào, tôi có súng trong tay. Đại tẩu, chúng tôi gõ cửa rồi. Nếu chị đã không nghe lời, đừng trách các anh em động tay. Bên ngoài truyền đến âm thanh gõ cửa, điều này khiến Trịnh Thư Nhã càng thêm lo lắng. Trịnh Thư Nhã một viên đạn trực tiếp xuyên qua cửa chống trộm, bắn vào bụng của người đang đứng gõ cửa bên ngoài. Cô gái này có súng thật. Mau đi tránh xa cửa ra. Vốn tưởng rằng rời khỏi Lý Vũ là có thể sống tốt hơn một chút, nhưng những ngày như này khi nào mới kết thúc đây? Trịnh Thư Nhã không dễ sống, Lý Vũ cũng sống không dễ dàng. Trịnh Thư Nhã này sẽ không vô cớ với em trai thứ hai của tôi. Chắc chắn là Lâm Vân tên khốn này giở trò gì rồi. Đừng quan tâm đến con khốn Trịnh Thư Nhã nữa, phải giải quyết Lâm Vân trước. Lý Vũ nhìn thấy một tên tiểu đệ đã mất đi hơi thở, trong lòng còn tệ hơn nữa. Mẹ đi xử lý đi, con không thể chết đói được. Trước khi xử lý tên Lâm Vân con không thể chết. Vương Quý Phân ông hai tiếng, sau đó lấy ra con dao làm bếp, bắt đầu môi tim đào phổi, dùng dao cắt trên người. Đừng nhổ móng tay của tôi tính còn không được sao? Đau quá, tôi sai rồi. Đừng rút nữa. Ngay lúc này, Phương Thiến đã suy sụp tinh thần rồi, thì thầm trong miệng. Bộ não bắt đầu hoảng loạn. Sau một thời gian dài, Phương Thiến mới từ trong tuyệt vọng có tinh thần lại, nhìn xung quanh. Vương Cầm đã đi từ lâu rồi, điều này mới để Phương Thiến nhìn thấy hy vọng sống. Đấu tranh nửa ngày, nhưng Vương Cầm tối Phương Thiến quá chặt rồi, hoàn toàn không mở được. Cứu, ai có thể cứu tôi? Gọi nửa ngày, không có tác dụng gì cả. Phương Thiến hoàn toàn tuyệt vọng. Pin yếu. Vui lòng nhanh chóng sạc kịp thời. Ngay lúc này, màn hình điện thoại của Phương Thiến sáng lên. Cô ta nhìn thấy hy vọng sống. Hisiji, tôi đây. Gọi cho Vương Bằng. Vương Bằng cũng là một trong những người mà Phương Thiến nịnh nọt, nhưng mà 2 năm chỉ hôn một lần thôi, đã mua được Vương Bằng. Xin chào, có phải là Thiến Thiến không? Có gì không? Bằng, anh mau đến đơn vị 3 phòng 803 cứu em. Nếu anh còn không đến em sẽ chết chắc. Thiến, em chờ anh nhé, đừng khóc. Ngay cả khi bầu trời sụp đổ, vẫn còn Vương Bằng anh đây. Bây giờ anh sẽ đi cứu em đến Của Nhiên. Mạng của tôi không thể chết. Lâm Vân, anh đợi đó cho tôi. Lão nương tuyệt đối sẽ không dễ dàng buông tha cho ngươi. Tôi sẽ cho ngươi vào nồi nước sốt ớt và ăn ngươi. Sau khoảng 30 phút, Vương Bằng lúc này mới đến. Thiến, ai đã làm em bị thương thành thế này? Anh cởi trói cho em. Bằng đều là Lâm Vân làm. Anh nhất định phải báo thù cho em. Lâm Vân, ngươi dám làm như vậy với nữ thần của tôi sẽ giết ngươi.